Cảnh báo. Thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhijit Anand hé lộ xung đột Biển Đông và đại họa trong năm 2025. Tiên tri năm 2025 của thần đồng tiên tri Ấn Độ xung đột Biển Đông và những tai họa khủng khiếp. Abhijit Anand, cậu bé được mệnh danh là thần đồng tiên tri người Ấn Độ, đã tiên đoán 3 sự kiện lớn sẽ xảy ra năm 2025, bao gồm: 1. Xung đột tại Biển Đông. 2. Tai họa thiên nhiên khủng khiếp. 3. Diệt chủng. Không còn nghi ngờ gì nữa nếu như năm 2024 là một năm đầy biến động trên khắp thế giới. Chiến tranh, dịch bệnh, lũ lụt, mưa, bão, núi, lửa, động đất khiến chúng ta cảm thấy bất an. Nhiều người muốn biết dự đoán tình hình năm 2025 như thế nào để chuẩn bị các phương án phòng ngừa. Trong video ngày hôm nay, Triết lý nhân sinh sẽ xin chia sẻ với quý vị một số tiên đoán cho năm 2025 của các nhà tiên tri, chuyên gia, kinh dịch và một số lời tiên tri cổ xưa. Cùng đi đến những tiên đoán đầu tiên với Triết lý nhân sinh ngay sau đây. Một con rồng châu Á Trung Quốc và vấn đề Biển Đông. Abhijit Anand, một nhà tiên tri nổi tiếng với những dự đoán chính xác về các sự kiện lớn trên thế giới. Vì vậy, danh tiếng của Anand đã nổi lên khá nhanh và được mọi người gọi là thần đồng Ấn Độ. Vào tháng 8 năm 2024, Anand đã được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh blockchain châu Á ở Đài Loan. Tại đây, Anand đã trả lời phỏng vấn truyền thông Đài Loan và dự đoán rằng vào tháng 4 năm 2025 sẽ xảy ra 3 sự kiện lớn. Anand nói rằng vì giá trị, dân chủ và những người bạn thân thiện của Đài Loan, cậu có cảm tình khá cao với đất nước xinh đẹp này. Sau đó, cậu nói đến tình hình quốc tế và khẳng định rằng năm 2024 sẽ không có sự kiện mang tính hủy diệt. Nhưng cậu cũng nhấn mạnh rằng năm nay, tức năm 2025 trở đi, sẽ không phải là một năm yên ổn. Abhijit Anand tiên đoán 3 sự kiện lớn vào tháng 4 năm 2025 bao gồm: 1 là xung đột Biển Đông, 2 là tai họa, thảm họa thiên nhiên ập xuống, 3 là diệt chủng. Theo thần đồng tiên tri Ấn Độ, tiên đoán về năm 2025 là năm của tai họa. Abhijit Anand nói, năm 2025, cả thế giới sẽ liên quan đến động đất và sẽ kéo dài trong 3 năm đến năm 2028 thì mới được yên ổn. Nếu vào lúc 5 giờ 35 phút sáng ngày 1 tháng 1 năm 2025 xảy ra sóng thần và động đất kinh hoàng thì mọi người hãy chuẩn bị sẵn sàng về tâm lý. Dựa trên những lý thuyết chiêm tinh học, Anand đã đưa ra 15 lời tiên đoán, trong đó có đến 12 lời đã ứng nghiệm. Vì vậy, người ta tin rằng cậu dự đoán chính xác. Năm 2025 sẽ là năm của các hành tinh đại hội tụ, khi sao Mộc và sao Thổ hội tụ, tức là hai hành tinh này rất gần nhau. Theo chiêm tinh học Ấn Độ, năm 2025 sẽ là một năm không tốt lành hay còn gọi là đại hung. Rất có thể Trung Quốc, Pakistan và Ấn Độ sẽ phải đối mặt với những sự kiện không tốt xảy ra. Mới nhất lần đầu tiên sau 14 năm, Trung Quốc cam kết nới lỏng chính sách tiền tệ để hỗ trợ tăng trưởng. Bộ Chính trị Trung Quốc ngày 9 tháng 12 tuyên bố nước này sẽ áp dụng chính sách tiền tệ nới lỏng vừa phải trong năm 2025, kết hợp với chính sách tài khóa chủ động để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Đây là lần đầu tiên sau khoảng 14 năm Trung Quốc đưa ra lập trường chính sách tiền tệ nới lỏng. Một số chuyên gia còn cho rằng đây là quyết sách lớn của Trung Quốc nhằm đối phó trước những cảnh báo về khả năng chính quyền Tổng thống đắc cử Donald Trump sẽ áp thuế cao lên hàng hóa Trung Quốc. Trung Quốc đã đặt mục tiêu tăng trưởng GDP khoảng 5% cho năm 2024 và dự báo con số này sẽ không thay đổi nhiều trong năm 2025. Dù mục tiêu này được cho là hợp lý, nhưng nền kinh tế lớn thứ hai thế giới đang phải đối mặt với một loạt thách thức nghiêm trọng. Tình trạng suy thoái kéo dài của thị trường bất động sản, sự yếu kém của tiêu dùng nội địa và nguy cơ căng thẳng thương mại gia tăng với Mỹ đang là những yếu tố tác động trực tiếp đến tăng trưởng. Trong năm nay, nền kinh tế Trung Quốc sẽ có dấu hiệu phục hồi nhất định nhờ các biện pháp kích thích như cắt giảm lãi suất và hỗ trợ thanh toán cho thị trường chứng khoán. Tuy nhiên, các biện pháp này vẫn chưa đủ để giải quyết vấn đề lạm phát kéo dài và sự suy yếu trong nhu cầu tiêu dùng. Theo dữ liệu mới nhất, chỉ số giá tiêu dùng của Trung Quốc gần như không thay đổi.
trong khi giá bán buôn tiếp tục giảm. Thị trường bất động sản của Trung Quốc vốn là những trụ cột của nền kinh tế trong những năm qua hiện đang phải trải qua giai đoạn suy thoái nghiêm trọng. Sự sụt giảm của giá nhà và khối lượng giao dịch giảm mạnh đã khiến không ít doanh nghiệp bất động sản lâm vào tình trạng nợ nần. Kéo theo sự suy giảm niềm tin của người tiêu dùng và doanh nghiệp, đồng thời tình trạng thất nghiệp thu nhập không tăng tương xứng với chi phí sống đang khiến tiêu dùng trong nước tiếp tục yếu đi. Một yếu tố nữa mà các nhà phân tích đặc biệt chú ý là mối quan hệ thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ. Đặc biệt khi Donald Trump trở lại Nhà Trắng vào năm 2025, việc ông có thể áp dụng thuế quan bổ sung lên hàng hóa Trung Quốc sẽ tạo ra một tác động lớn đến xuất khẩu của quốc gia này. Các chuyên gia dự đoán rằng nếu các biện pháp thuế quan được gia tăng, điều này có thể làm giảm tăng trưởng GDP của Trung Quốc từ 0,5 đến 1 điểm phần trăm. Dù vậy, một số ý kiến cho rằng những chính sách thuế quan mạnh mẽ có thể chỉ là chiến thuật đàm phán và cuối cùng, mức thuế quan có thể chỉ tăng khoảng 30%. Tuy nhiên, ngay cả trong kịch bản này xuất khẩu vẫn sẽ gặp khó khăn, đặc biệt khi mà các ngành xuất khẩu và sản xuất của Trung Quốc đã trở nên quá lớn để duy trì mức tăng trưởng mạnh mẽ trong dài hạn. Còn về diễn biến chính trị ở Biển Đông, kể từ đầu năm 2024 đến nay, Biển Đông đã chứng kiến nhiều diễn biến với phức tạp và căng thẳng. Chủ yếu giữa một bên là Trung Quốc và một bên là Philippines và các đồng minh của họ. Căng thẳng trên biển đã kéo dài từ năm 2023 đến nay mà vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt trong tương lai gần, khi không có bên nào tỏ thiện chí xuống thẳng. Hiện trạng trên biển đang đứng trước nhiều thách thức ở cấp độ cao hơn. Các thế lực đã sử dụng sức mạnh quân sự ngày càng tăng của mình để thúc đẩy các yêu sách lãnh thổ lâu dài. Số lượng các vụ va chạm đã tăng lên, song song với số lượng kỷ lục của các cuộc xâm nhập mà các bên cho là đối phương đã vi phạm vùng đặc quyền kinh tế của mình. Từ cuối năm 2023 đến nay, căng thẳng giữa Trung Quốc và Philippines đã leo thang nghiêm trọng liên quan đến các vụ va chạm ở khu vực gần bãi cỏ mây thuộc quần đảo Trường Sa và bãi cạn Scarborough. Giữa hai nước đã liên tục xảy ra các cuộc chạm mặt và răn đe lẫn nhau bằng các cuộc tuần tra và tập trận. Chưa kể thời gian gần đây, Trung Quốc cũng hung hăng bắt giữ tàu cá và ngư dân Việt Nam. Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh nói, những việc xảy ra trong thời gian qua như Trung Quốc xây đảo nhân tạo, thay đổi hiện trạng Biển Đông, đưa giàn khoan vào vùng biển Việt Nam, có chủ quyền chính đáng theo quy định của luật pháp quốc tế là việc làm rất nguy hiểm. Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh cũng nhấn mạnh, vấn đề tranh chấp ở Biển Đông có hai vấn đề quan trọng. Một là giải quyết yêu cầu chủ quyền. Việc này chỉ có thể giải quyết giữa các nước liên quan. Cần nhấn mạnh ở đây liên quan không nhất thiết giữa hai bên vì tranh chấp này liên quan đến Trung Quốc và cả 4 nước ASEAN. Do vậy liên quan là tất cả các bên liên quan. Có thể là 2 bên, 3 bên, thậm chí có thể là nhiều hơn, tùy thuộc về việc tranh chấp cụ thể. Khía cạnh thứ hai là vấn đề hòa bình ổn định ở Biển Đông liên quan đến an toàn hàng hải và an ninh trên biển. Việc này liên quan đến tất cả các nước vì ở đây có tuyến vận tải đường biển lớn nhất thế giới. Có thể khẳng định quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là thuộc chủ quyền của Việt Nam. Đó là sự thật không thể tranh cãi và là vấn đề không thể phủ nhận và được đông đảo cộng đồng quốc tế công nhận. Trung Quốc phản đối mạnh mẽ việc Mỹ duyệt bán vũ khí cho Đài Loan. Đó là vấn đề thứ ba cần quan tâm. Ngày 11 tháng 12, Trung Quốc khẳng định sẽ thực hiện các biện pháp đối phó quyết liệt sau khi Mỹ thông qua gói bán vũ khí mới cho Đài Loan. Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc nhấn mạnh trong tuyên bố, chúng tôi kiên quyết phản đối mọi hình thức trao đổi chính thức giữa Mỹ và Đài Loan. Chúng tôi cũng phản đối việc các nhà lãnh đạo vùng lãnh thổ Đài Loan quá cảnh trên lãnh thổ Mỹ, dù dưới bất kỳ danh nghĩa hay lý do nào. Cùng với đó, cuộc gặp cuối cùng giữa hai nhà lãnh đạo Tập Cận Bình và Joe Biden. Cuộc gặp kéo dài gần 2 giờ đồng hồ, xảy ra ngày 16 tháng 11 năm 2024. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói với Tổng thống Mỹ Joe Biden rằng Trung Quốc sẵn lòng làm việc với một chính quyền mới. Tuyên bố được đưa ra vào thời điểm nước Mỹ vừa lựa chọn ông Donald Trump cho vị trí lãnh đạo kế tiếp của đất nước.
Nhà Trắng cho biết ông Biden đã bày tỏ quan ngại sâu sắc đối với ông Tập Cận Bình về việc Trung Quốc tiếp tục hỗ trợ cho cơ sở công nghiệp quốc phòng của Nga. Có khả năng ông Biden cũng hối thúc nhà lãnh đạo Trung Quốc tác động tới Triều Tiên về vấn đề xung đột Nga-Ukraine. Ông Biden cũng đề cập tới căng thẳng giữa Trung Quốc và đảo Đài Loan, phần lãnh thổ mà Trung Quốc cho là không thể tách rời và sẵn sàng sử dụng mọi biện pháp để thống nhất hòn đảo. Về phần mình, nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh rằng vấn đề Đài Loan, dân chủ, nhân quyền và phát triển là lằn ranh đỏ đối với Trung Quốc và không thể bị thách thức. Tân Hoa Xã dẫn lời ông Tập cho hay, mặc dù không nhắc đến ông Donald Trump, nhưng Chủ tịch Trung Quốc dường như đã thể hiện mối quan ngại của mình về những tuyên bố mang tính bảo hộ mà Tổng thống đắc cử của Mỹ đã đưa ra trên hành trình vận động cử tri. Ông Tập cho rằng những tuyên bố này có thể kéo mối quan hệ Mỹ-Trung xuống một mức thấp khác. Hiện vẫn chưa rõ điều gì đang chờ đợi trong mối quan hệ Mỹ-Trung Quốc dưới thời ông Trump, người đã tuyên bố sẽ áp thuế lên đến 60% đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc. Cuộc gặp này là một thời khắc đáng chú ý đối với ông Biden, khi ông kết thúc hơn 50 năm hoạt động trong chính trị Mỹ. Ông Biden coi mối quan hệ của mình với ông Tập như một trong những mối quan hệ quan trọng nhất trên trường quốc tế và đã bỏ ra nhiều nỗ lực để bồi đắp. Ông Biden nói, các cuộc trao đổi của chúng tôi luôn là thẳng thắn và chân thành. Chúng tôi không bao giờ đùa giỡn lẫn nhau, chúng tôi đã thẳng thắn với nhau và tôi nghĩ điều đó rất quan trọng. Nhìn chung, tình hình Biển Đông trong thời gian sắp tới sẽ vẫn duy trì ở mức độ căng thẳng, tuy nhiên sẽ chưa gay gắt đến mức độ xung đột hoặc chiến tranh. Trong ngắn hạn, Trung Quốc sẽ tìm cách kiểm soát trên thực tế các thực thể trong vùng 10 đoạn, đồng thời xây dựng những dấu chân lịch sử để làm tư liệu hợp pháp hóa việc này trong tương lai. Những hành động của Trung Quốc đang dần biến một Biển Đông hòa bình, không có tranh chấp. Vùng biển chủ quyền hợp pháp của các quốc gia được xác lập phù hợp với UNCLOS trở thành một vùng biển có tranh chấp. Về lâu dài, Trung Quốc mục đích đạt được sự kiểm soát về mặt pháp lý và sự công nhận chính thức đối với các quyền chủ quyền của Trung Quốc đối với các yêu sách bành trướng ở Biển Đông. Câu chuyện xung đột ở Biển Đông rất có thể sẽ diễn ra nếu như các bên, đặc biệt là Trung Quốc, không giữ được kiềm chế. 2. Tai họa thiên nhiên ập xuống. Kinh dịch có viết rằng khi trời hiện lộ thiên tượng, đó là để con người nhận thấy việc lành dữ. Nếu mọi người thấy dị tượng trên trời, thì nhân gian sẽ có tai họa xuất hiện. Abhijit Anand tiên đoán năm 2025, động đất và sóng thần lớn sẽ xảy ra. Nó đối ứng với một quẻ trong kinh dịch là quẻ khảm. Quẻ thứ 29 trong 64 quẻ, quẻ khảm có cái tên rất đặc biệt gọi là tập khảm. Tập khảm biểu thị cuộc khảm hết rồi lại khảm, nghĩa là nguy hiểm trong nguy hiểm. Lại có nguy hiểm, không chỉ là động đất, mà động đất rồi thêm sóng thần. Quẻ khảm có tên là khảm vi thủy, đương nhiên liên quan đến sóng thần. Nhưng rất nhiều người không biết rằng, trong thuyết văn giải tự giải nghĩa rằng, khảm tức là hãm. Người xưa biểu đạt hãm là cái hố dùng để xử lý trực tiếp người và động vật, dùng để lễ tế, tức là cái hố chung sóng, do đó quẻ khảm trên cũng là khảm, dưới cũng là khảm. Nhưng khảm dưới hoàn toàn không có liên quan đến sóng thần, mà liên quan đến động đất. Do tai họa phải 3 năm mới có hy vọng khôi phục bình thường. Quẻ khảm này, khảm dưới liên quan đến động đất, khảm trên liên quan đến sóng thần. Theo thần đồng tiên tri, tai họa sẽ kéo dài từ năm 2026 đến 2027, là kiếp nạn mã Hồng Dương hay còn gọi là ngựa đỏ, dê đỏ. Đến năm 2028, 3 năm sẽ kết thúc, tình hình mới tốt lên. Theo tiên đoán của Abhijit Anand, thời điểm tháng 7 năm 2025 có thể sẽ xảy ra động đất và sóng thần kinh hoàng như vậy. Thì mọi người cần phải chuẩn bị sẵn về tâm lý, nhưng cũng không có biện pháp nào. Quẻ tự tập khảm nói rằng, duy tâm hành hành hữu thượng, nghĩa là hiểm nguy sau trước chập trùng. Nếu ta thành khẩn mới mong thoát nạn, chân thành nên thoát nguy nan. Việc làm như vậy, biết làm sao? Trước đại họa này, tiên tri Ấn Độ cho biết, chúng ta không có khả năng làm bất kỳ điều gì và chỉ có thể tự cầu đa phúc. Ông cũng nói trước lời tiên tri này. Có thể các bạn cho là những lời gây kinh sợ hoang mang, dùng để dọa người ta. Ông cũng hy vọng những lời tiên tri này không đúng,
và ông không mong muốn sự kiện như vậy xảy ra. Tuy nhiên ông nói rất khó để nói trước. Có khi chúng ta không sợ một vạn điều, nhưng lại sợ nhất một điều tệ hại không mong muốn xảy ra. Lý giải về tiên tri động đất và sóng thần năm 2025. Thần đồng tiên tri Ấn Độ cho rằng những dự đoán này rất kinh hoàng khiến người ta không muốn tin. Không ai muốn nghĩ đến. Ai cũng mong những lời tiên tri này sẽ sai. Vậy chúng ta sẽ xem thêm các tiên tri khác về năm 2025. Trong nhiều giấc mơ và chiêm tinh cũng nhắc đến thần đồng tiên tri Ấn Độ là hai viễn cảnh tối tăm. 1. Avijaya Anand đã nhìn thấy một đám mây đen hình nấm khổng lồ ở ngoài khơi biển Nhật Bản, báo trước một sự kiện địa chấn lớn. Trận động đất này sẽ có tác động cực đại và ảnh hưởng toàn cầu, không chỉ riêng Nhật Bản. Nhật Bản sẽ chìm xuống biển. 2. Các vụ phun trào núi lửa gần xích đạo sẽ gia tăng và các trận động đất liên tiếp sẽ xảy ra. Cụ thể, đó là bờ biển phía nam California và phía nam Nevada ở Mỹ. Sau 3 tháng, khu vực này sẽ bị nhấn chìm trong hồng thủy do địa chấn dẫn phát, khiến phần lớn diện tích Nhật Bản chìm xuống biển. Phần phía trên của châu Âu sẽ thay đổi trong chớp mắt. Lục địa sẽ nổi lên ngoài khơi và Biển Đông sẽ biến đổi. Thần đồng Ấn Độ lưu ý rằng đây không phải là ngày tận thế, cũng không phải là kết thúc của nhân loại. Biến hóa về địa lý này chỉ là một phương thức rửa trái đất. Sau biến hóa cực đại, thời đại mới sẽ đến với quang minh và hòa bình. 3. Tiên tri cuối cùng, diệt chủng. Về tiên tri này nó có đúng hay không thì sẽ rất nhanh chóng được xác nhận thôi. Nhưng rõ ràng là năm 2025 sẽ đánh dấu sự khởi đầu của một cuộc xung đột tàn khốc ở châu Âu, cướp đi sinh mạng của hàng triệu người và khiến lục địa này rơi vào cảnh hoang tàn. Tiếp đó, vào năm 2028, con người sẽ bắt đầu hành trình khám phá sao Kim để tìm kiếm nguồn năng lượng mới. Mặc dù tính xác thực của những lời tiên tri của thần đồng Ấn Độ vẫn còn là một ẩn số, nhưng không thể phủ nhận sức ảnh hưởng to lớn của chúng đối với văn hóa đại chúng. Những lời tiên tri, đặc biệt là về ngày tận thế, đã trở thành đề tài bàn tán sôi nổi trên các phương tiện truyền thông. Và mạng xã hội thu sự quan tâm của đông đảo mọi người trên thế giới. Hạn Tam Tai và 3 năm Tý Ngọ Mùi, nếu qua được những năm này thì sẽ là thần tiên, tức là vượt qua được những năm từ 2025, 2026 và 2027, là vượt qua được kiếp nạn rồi. Tuy nhiên thì vẫn còn rất gian nan, nhưng về cơ bản là đã hết nguy hiểm. Trước tai họa lớn mà nhiều người tiên tri đều nói đến này, nhân loại chúng ta không có biện pháp gì phòng chống, ngăn ngừa hay trốn tránh được. Tuy nhiên kinh dịch cũng đã đưa ra phương pháp tránh tai họa rằng hiểm nguy sau trước chập trùng, nếu ta thành khẩn mới mong thoát nạn. Chân thành nên thoát nguy nan, việc làm như vậy biết làm sao. Ngũ Công Kinh cũng đưa ra phương pháp thoát nạn là khuyên người trong khắp thiên hạ tu hành hướng thiện thì mới thấy được thái bình. Như vậy, cách duy nhất là thành tâm tu sửa mình, hướng thiện và sẽ thoát được nguy nan. Với mỗi cá nhân là như vậy. Nếu mỗi vùng đất, quốc gia hay toàn thế giới, số lượng người sửa mình tu tâm hướng thiện tăng lên, thì có lẽ đại họa như các nhà tiên tri nói đến sẽ được giải trừ, hoặc ít nhất cũng sẽ được giảm nhẹ đi. Sức hút từ những lời tiên tri của Avijaya Anand có lẽ bắt nguồn từ mong muốn tìm hiểu về tương lai và số phận của nhân loại. Trong bối cảnh thế giới đang đối mặt với nhiều biến động khó lường, từ biến đổi khí hậu, xung đột vũ trang đến khủng hoảng kinh tế, con người càng có xu hướng tìm đến những lời tiên tri như một cách để lý giải hiện tại và dự đoán tương lai. Chúng ta chỉ nên coi đó là lời tiên đoán. Khả năng xảy ra là có, nhưng việc chuẩn bị trước sẽ giúp chúng ta không lo sợ thái quá. Các bạn có suy nghĩ như thế nào về những lời tiên tri dành cho năm 2025 mà triết lý nhân sinh vừa mới chia sẻ? Liệu nó có xảy ra hay không? Có kinh hoàng như thế không? Hay là sẽ nhẹ hơn? Biện pháp gì để chúng ta có thể chuẩn bị để phòng tránh và làm thế nào để thoát khỏi tai họa? Xin mời quý vị chia sẻ cùng với triết lý nhân sinh trong phần bình luận bên dưới. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng triết lý nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!